110 đứa hả? Dạ. 110 đứa. Mấy em là một con hết không? Thì có đứa thì nó không còn nguồn cội, có đứa thì nó còn ông bà cô chú, đứa còn nguồn gốc, có đứa thì còn mẹ không có cha, có đứa còn cha không có mẹ, nhưng mà khó khăn. Rồi đem ra thầy nuôi. Thầy nuôi thì đây thầy nuôi là hoàn toàn là miễn phí. Rồi đây nhờ các nhà hảo tâm, các nhà từ thiện đó, cũng như chú đây tới để thăm rồi ủng hộ cho mấy cháu đó, thì thầy cũng nhờ mỗi người ít đó để thầy nuôi. Nó cũng như thì cho nó từ tiền đó, rồi thầy xin tập người ta cho tập đó. Đi đây Thầy có nhiều người giúp không, hay là trong cái chùa? Thì là chú coi đó, mỗi lần mấy người giúp đó, thì đều ghi sổ đó. Nhưng mà cũng có mấy thầy khác lo cho mấy đứa. Thì, ở đây thì trực tiếp á, thì thầy có mặt ở đây thường xuyên. Rồi kế đến là chú thư ký á, là chú Dũng, rồi có ông giáo vụ, tức là 3 người. Thầy thì trực tiếp thường xuyên ở đây. Thì mấy đứa nó cũng đi học ở trong chùa hoặc nó đi trường ngoài? Ở trong trường thì dạy nó là mẫu giáo thôi. Còn cấp 1 thì cho ra ngoài hết. Thì hiện giờ thì 110 đứa thì khoảng 11, 12 đứa là mẫu giáo, còn lại thì ra ngoài hết. Mà nó học về nghề làm việc hay là học về môn gì vậy? Chú nói sao? Học về nghề hay là học chữ? Học chữ. Thì học chữ thì khi nào nó học không được nữa thì phải cho học nghề. Như hiện giờ thì cũng có 10 mấy đứa đi làm, cho nó học nghề ra đi làm. Rồi còn cũng nhiều đứa thì cũng đang học đại học. Mấy đứa nào học được thì phải cho học chỗ này đến chốn, còn đứa nào học không được thì phải cho học nghề. Rồi lớn lên rồi thì có vợ, muốn vợ thì cưới vợ. Nhưng nãy thầy nói đó, cưới vợ cho được 3 đứa đó. Cưới vợ rồi cho ở riêng, còn mấy đứa sống độc thân thì vẫn còn ở đây. Thì nó đi làm thì thầy thí dụ như là 1 triệu thì nó về nó gửi cho thầy 400. Nó gửi tiết kiệm 400 thì nó còn 200 nó xài lặt vặt được rồi. Tại vì cơm nước ăn ở thì ở đây. Rồi khi nó gửi như vậy thì đủ tiền mua được chiếc xe để đi làm thì thầy mua cho nó. Rồi nó tiếp tục nó vẫn gửi. Thì sổ tiết kiệm nó gửi thì nó giữ. Để sau này rồi còn lo cưới vợ rồi cho nó. Cũng phải tính đâu đó cho nó sau này nó ổn định cái cuộc sống của nó. Thì coi như thầy đã cưới vợ cho được 3 đứa rồi đó. Thì mấy đứa mà nó lớn sau khi 18 tuổi nó dọn ra hoặc nó vẫn ở đây với thầy? Thì theo nước ngoài thì 18 tuổi là tách rời gia đình rồi. Nhưng mà ở Việt Nam mình không được, cái tình nghĩa nó giả lại là 18 tuổi ở Việt Nam mình nó chưa có được cái gì hết, chữ nghĩa cũng không có tới đâu, nghề nghiệp không có. Cho nên ở đây thầy nuôi là coi như là hiện giờ 20 mấy tuổi vẫn còn ở đây. Mình cố gắng làm sao cho nó có công ăn chuyện làm ổn định rồi cưới vợ cho nó rồi mới cho ra. Chứ còn giờ mình cho ra một cái tuổi 18 dễ hư lắm. Ở Việt Nam mình hấp dẫn lắm. Thì ở đây cũng làm mấy cái nước mà thầy, mấy đứa nó làm được mấy trong đứa cái này lớn luôn. Nó làm. Rồi chén nước chứ đâu rồi. Dạ, cảm ơn thầy. Thì cái này chị lọc nước hay hoặc chị để trong cái chai này thầy? Có cái máy lọc nước. Cái máy lọc nước đó thì 4-5 người cùng họ cho.
cũng nhập từ nước ngoài về, rồi cho mấy đứa mồ côi lớn nó đi học, cho nó học lái xe luôn, rồi có người ta cũng cho chiếc xe tải nhỏ nhỏ, thì vừa chở nước mà vừa chở mấy đứa học sinh nó đi học nữa. Đó. Rồi đi bỏ mối. Thành thử là nước này lấy thì từ ở thành phố nước máy về, chứ không có xài nước giếng. Thành ra chú uống an tâm không sao. Hay. Thì mấy cái nước này bán ở ngoài. Dạ. Bán để phụ thêm. Cái này mình bán được không? Được, cũng được. Thì thứ nhất là mình làm cho có nước sạch cho tụi nó uống, cái nó đỡ bệnh bậy tốn tiền. Và thứ hai là mình đi bán ra ngoài thì cũng có nhiều người ủng hộ phụ với thầy đó. Thì mình làm cũng được. Ở tiểu bang Florida, tại vì thầy đi tu thì trung niên, thì ngày xưa thì thầy bán vàng, thầy có thêm vàng, rồi xong cái là mấy mẹ con nó đi vượt biên á, đi đêm Noel tháng 12 năm 81. Thì qua tháng năm 82 á, thì gửi cái bình tính về, rồi qua năm 84 á, thì gửi cái bảo lãnh về cho thầy. Thì lúc bây giờ mấy mẹ con nó đi, thầy nguyện đi đến ngay đến chốn bình yên, thầy đi tu. Có vậy đó. Rồi sau đó thì mấy mẹ con nó bảo lãnh thầy làm thủ tục rồi xong hết thì thầy đi tu. Cho nên thinh sinh hòa thượng xuất gia, hòa thượng nói ủa sao không đi xuất cảnh, sao đi xuất gia? Vậy nó con có nguyện. Thì thầy ở cái chùa này lâu chưa? Thầy thì quy y cái chùa này hồi thầy còn nhỏ rồi. Hồi 1960 rồi. Lớn lên thầy có gia đình rồi, xong rồi thầy tu cũng ở đây luôn. Thầy tu đã được 18 năm rồi. Rồi cái thầy với lại quý thầy trong ban đại diện á, với ông cụ nè, năm nay cũng 84 tuổi rồi. Thì mới cùng nhau bàn tính để mở ra cái trường mồ côi. Thì trước có tính luôn á, con trai con gái luôn. Rồi sau nghiên cứu kỹ rồi, thì tại vì mình nuôi á, thì tới 20 mấy tuổi rồi. Chứ còn nếu nuôi mà như 18 tuổi thì nuôi chung rồi. Sợ nuôi lớn quá rồi sau này nó không hay. Rồi không khéo thì mình nuôi cháu nội cháu ngoại nữa. Rồi cuối cùng thì quyết định là nuôi con trai, không nuôi con gái. Thì thầy nhận mấy đứa người ta tự đưa tới hay là nhận được mấy đứa cách nào, mấy đứa nhỏ? Như là nãy thầy nói thì các chùa gửi tới, rồi chính quyền gửi tới, rồi thân nhân gửi tới. Khi chính quyền gửi tới, ví dụ như họ đem họ bỏ trước cổng chùa thầy mới đem ra giao cho chính quyền làm thủ tục gửi lại cho mình. Chứ người ta bỏ mình đâu dám trong vô nuôi. Trong vô nuôi là nói mình bắt cóc này kia, phiền lắm. Coi như là đem bỏ là mình đem giao cho nhà nước. Nhà nước muốn gửi đâu gửi mình nuôi. Thì ở trong này á, thầy cũng thưa là quý vị ở đây thầy làm từ thiện chứ không làm tôn giáo, cho nên mấy đứa này vô đây ở không có phải cạo đầu, cũng không có mặc đồ tu như thầy. Nghĩa là thầy làm từ thiện á, ai khổ thầy nuôi, chứ không phải đợi tới Phật giáo mới nuôi. Thế mà trong này cũng có mấy đứa tin lành nữa. Mấy bà ma sơ á, em tới gửi. Cái tủ đông lạnh đó là bà ma sơ cho đó, tại sao đó. Rồi có thịt, có cá gì bỏ gì đó. Cho nên ai cho gì ăn nấy. Mấy cái người giúp là đa số là ở Việt Nam hoặc ở ngoại quốc người ta thăm đấy. Giúp thì phải nói là người ở thành phố thì nhiều. Cũng nhờ ở trong nước. Còn như ngoài Việt kiều như chú hay lâu lâu về cũng ghé
ghé thăm rồi ủng hộ với thầy, phụ với thầy. Chứ còn ở trong nước đó, thì trong Việt Nam mình bây giờ họ lập ra nhiều cái từ thiện đó. Cũng như cái sữa này của công ty á, nó mới cho. Rồi người ta cũng cho gạo, rồi cho tập viết rồi đó, để chuẩn bị cho nó đi học. Hôm nay tụ trường rồi, mà học gì bây giờ tập nhiều quá. Có đứa 20 mấy cuốn, sao nhiều quá không biết nữa. Có đứa thì 10 cuốn, 50 cuốn, ít nhất là 5 cuốn. Giờ học tốn kém, rồi đồ á, phải mặc đồ đồng phục của nhà trường. Nó phù hiệu nữa. Rồi hồi sáng này nè, có 2 đứa nó không có áo. Nó trốn học mấy bữa. Rồi cái nhà trường mới báo vô, nó tại sao 2 đứa này không có học. Mới kêu lên hỏi thì nó con có áo. Rồi mới cho mấy chục ngàn đó, 2 đứa 130 ngàn để mua áo. Dạ, con cũng đem một phần quần áo, hy vọng nó dùng được. Nếu mà thầy yêu cầu, tại mỗi mấy tháng con quay lại thì mấy đứa cần cái gì nhiều nhất? Thầy nói cho con biết. Thầy á hả, ở đây cần thì như là tập rồi thì thầy cũng ổn rồi. Nhưng mà thầy cần nhất những cái sinh hoạt hàng ngày á, như là gạo, dầu ăn, bột ngọt, đường, nước tương. Mấy là hàng ngày á. Tại vì bây giờ nó ăn một ngày là 60 kg gạo. Nó là 110, rồi bảo mẫu nhà bếp 10 nữa 120. Nên một ngày 60 kg gạo. Rồi vô uống nước chú.